Xin chào các bạn, hôm nay bác sĩ Bảo lại giới thiệu với các bạn vấn đề về mỡ máu. Thực ra là mỡ máu là một vấn đề rất quan tâm của mọi người, bởi vì cái nguy cơ của nó ngày càng cao, đặc biệt là dẫn đến các cái bệnh về tim mạch, cao huyết áp, đột quỵ đều ảnh hưởng. Các cái thành phần của mỡ máu thì bác sĩ Bảo đã giới thiệu ở trong các cái video khác nhau, và hôm nay video này bác sĩ Bảo giới thiệu về cholesterol hay là mỡ tốt, mỡ xấu. Và hôm nay bác sĩ Bảo xin hướng dẫn các bạn cách phân biệt thế nào là cholesterol xấu và thế nào là cholesterol tốt. Thì như chúng ta đã biết thì cơ thể của chúng ta có hai loại protein mà để mang cholesterol đến xây dựng tế bào. Sau khi được tổng hợp từ gan thì đi xây dựng tế bào và cung cấp đến năng lượng. Cholesterol đã được tổng hợp từ gan và một phần nhỏ thì được hấp thu qua chế độ ăn uống. Và cái việc mang cái cholesterol đến cái cơ sở tế bào để cung cấp năng lượng cũng như xây dựng tế bào đó thì nó nhờ hai cái xe vận chuyển đến và đi từ gan cho đến tế bào và ngược lại từ tế bào đến gan để tiêu hủy. Thì đây là hai cái loại protein mà mang cái cholesterol này thì được gọi là lipoprotein. Nó sẽ mang cholesterol đến tế bào từ gan thì gọi là LDL cholesterol. Tên tiếng Anh nó là Low Density Lipoprotein Cholesterol. Và một loại lipoprotein mang chất dư thừa hay LDL ở trên từ mô hoặc là trên đường đi từ mô trở về gan để tiêu hủy, nó gọi là HDL cholesterol hay còn gọi là High Density Lipoprotein. Thì cái việc quá trình đi lại như thế, đi từ gan đến mô, có nghĩa là nó vận chuyển cholesterol đến để xây dựng tế bào. Sau đó thì nó lại nhận những cái chất thừa ở trên đường đi để mang về tiêu hủy những cái cholesterol xấu đó để tiêu hủy. Thì trong đó HDL cholesterol chính là cái lipoprotein tỷ trọng cao hay còn gọi là cholesterol tốt, và LDL cholesterol chính là lipoprotein có tỷ trọng thấp và thường được gọi là cholesterol xấu. Tuy nhiên không phải ai cũng hiểu, ai cũng biết rằng cái phân biệt tốt và xấu như thế nào, thì hãy theo dõi hết video cùng bác sĩ Bảo để hiểu rõ hơn hai loại cholesterol này nhé. Chào mừng các bạn đã quay trở lại video bác sĩ Bảo để hiểu thêm về thế nào là cholesterol tốt và thế nào là cholesterol xấu. Thì cholesterol xấu hay LDL được đánh giá là cholesterol xấu ấy, khi mà lượng quá nhiều trong máu, chúng có thể kết hợp với những chất khác để tạo nên những mảng bám ở trong thành động mạch, và những mảng bám này ngày càng lớn lên và nó gây nên một cái mảng gọi là xơ vữa càng nhiều thì khiến cho cái thành động mạch của nó ngày càng bị hẹp và gây cản trở quá trình lưu thông của máu. Một khi mà mảng xơ vữa này nó bong ra theo dòng máu tới những cái vùng động mạch nhỏ hơn thì nó sẽ gây bít tắc và động mạch. Lúc này chúng ta gọi là nhồi máu. Ở bất kỳ cái vị trí nhồi máu nào thì cũng có thể gây ra thiếu máu ở cái vùng bên sau đó. Do đó và từ đó nó có thể gây hoại tử cái tổ chức đó. Đặc biệt là các cái vị trí nguy hiểm nhất đó là tim, tức là gây nhồi máu cơ tim, rồi nhồi máu cho não gây thêm tình trạng đột quỵ, hoặc là nhồi máu phổi thì gây tắc động mạch phổi thì gây ra nhồi máu phổi. Và những trường hợp thậm chí là ở dưới chi, tắc động mạch chi, thì nếu mà không cứu chữa kịp thời những cái bệnh nhân này thì rất có thể là tử vong nhanh chóng. Một khi mà cái lượng cholesterol xấu, tức là LDL đó thì mà càng thấp thì là cái nguy cơ của nó thì càng tốt thôi. Thì nó thấp thì các hạn chế được các cái nguy cơ hình thành các mảng xơ vữa và tránh được những cái vấn đề về sức khỏe. Và để biết chính xác được cái lượng LDL cholesterol này trong cơ thể bạn cần phải thực hiện các cái xét nghiệm máu cùng với bộ mỡ máu mà các cái slide trước bác sĩ Bảo đã thông tin đó, thì là cần phải đi xét nghiệm máu thì mới biết được là nó là như thế nào, là cao hay là thấp, đúng không? Thế thì cái giá trị của nó thông thường là dưới 3,2 mmol trên lít là nằm trong một cái quần thể chung, là giá trị quy chiếu là nhỏ hơn 3,2 mmol trên lít, và trường hợp nó cao hơn thì đấy là cái nguy cơ rất là cao. Và các bác sĩ tim mạch người ta rất quan tâm đến cái giá trị của LDL cholesterol này, tiên lượng nguy cơ về các bệnh tim mạch. Ngoài ra thì các bác sĩ cũng dựa vào cái độ tuổi này, tiền sử bệnh gia đình này, các yếu
tố nguy cơ có thể để có những cái chỉ định cụ thể. Các yếu tố nguy cơ bệnh nhân, ví dụ như là những cái người mà trẻ dưới 19 tuổi thì nên thực hiện xét nghiệm định lượng HDL lên định lượng LDL trong độ tuổi 9 đến 11 tuổi đó, thì sau đó xét nghiệm lại sau 5 năm một lần. Tuy nhiên trong trường hợp mà gia đình ấy có trẻ hoặc người thân bị mỡ máu cao, hoặc là những người bị béo phì, nhồi máu cơ tim, những người đã từng bị đột quỵ thì có thể làm sớm hơn, tức là mang yếu tố gia đình thì mình có thể làm 2 năm một lần, hoặc là xét nghiệm sớm hơn từ năm 2 tuổi chứ không đợi đến 9 tuổi. Còn những trường hợp tuổi trung niên và thanh niên, tức là trên 20 tuổi, người ta khuyên nên làm xét nghiệm LDL 5 năm một lần. Đặc biệt là nam giới ở độ tuổi từ 45 đến 56 và nữ ở độ tuổi từ 55 đến 65 thì nên xét nghiệm mỡ máu 1 đến 2 năm một lần. Sau đây bác sĩ Bảo giới thiệu những các yếu tố nó làm tăng cái lượng LDL trong máu. Đó là các yếu tố làm tăng lượng LDL trong máu là gì? Thứ nhất là ăn nhiều các chất béo bão hòa cholesterol, các cái đồ chiên, xào, dầu rán, đồ có bánh nướng. Tình trạng thừa cân, béo phì cũng là gây LDL tăng cao, và đồng thời nó lại làm giảm HDL. Sự vận động, ít vận động cũng gây tăng. Các thói quen hút thuốc lá rồi tuổi tác cũng khiến cho LDL có xu hướng tăng lên. Riêng về giới tính thì nam giới thường có cái xu lượng LDL cao hơn nữ giới. Tuy nhiên phụ nữ sau độ tuổi mãn kinh lại có xu hướng tăng LDL. Bên cạnh đó là cái yếu tố di truyền cũng ảnh hưởng. Về vấn đề thuốc, tức là khi sử dụng một số loại thuốc thì chẳng hạn như là thuốc điều trị bệnh tiểu đường này, thuốc điều trị bệnh thận, hoặc là các điều trị thuốc khác cũng có nguy cơ làm tăng cái lượng LDL. Cái thứ hai, cholesterol tốt, tức là HDL cholesterol. HDL cholesterol được đánh giá là cholesterol tốt vì nó có nhiệm vụ là đưa LDL ra khỏi các lòng động mạch và về gan, cũng như từ các mô về gan. Ở tại gan nữa thì LDL sẽ được chuyển hóa, được phân hủy và tổng hợp thành các chất khác. Thông thường thì HDL chỉ có thể loại bỏ được khoảng 1/3 lượng LDL. Chính vì vậy mà cái lượng HDL mà càng lớn thì chúng sẽ càng dọn dẹp sạch cái LDL trong lòng động mạch cũng như từ mô về gan. Theo các chuyên gia thì HDL sẽ giúp để đề phòng, tránh cái nguy cơ các bệnh lý về mạch như là tim, đột quỵ hoặc là nhồi máu cơ tim. Còn về phương pháp giúp giảm lượng LDL và tăng HDL, hôm nay bác sĩ Bảo xin giới thiệu làm thế nào để tăng lượng HDL trong máu. Thì cũng như đã nói ở trên thì HDL là cái loại cholesterol tốt ấy, để là nó chuyên làm nhiệm vụ thu dọn LDL để giúp hạn chế các cái diễn biến dẫn đến xơ vữa động mạch và phòng tránh cái nguy cơ mắc bệnh tim mạch. Chính vì vậy mà bạn nên áp dụng những cách để tăng lượng HDL trong máu, giúp giảm nguy cơ về bệnh tim. Và dưới đây là những ý kiến để bác sĩ Bảo tư vấn cho bạn. Thứ nhất là phải tập thể dục. Tập thể dục là những cái thói quen sinh hoạt lành mạnh và mang lại nhiều lợi ích cho cơ thể. Không chỉ giúp tăng lượng HDL trong cơ thể mà còn cải thiện được cái sức khỏe tim mạch. Thường xuyên tập thể dục thì còn giúp bạn tăng cường được sức đề kháng và giúp cho cơ thể dẻo dai và khỏe mạnh hơn. Việc tập thể dục hàng ngày đó thì cũng giúp trí não hoạt động hiệu quả hơn, giảm căng thẳng và mang lại nhiều năng lượng tích cực. Và người ta khuyên là nên tập thể dục trong 30 phút mỗi ngày, và hãy tập 5 ngày trên tuần tối thiểu, còn liên tục thì càng tốt. Và lưu ý hãy chọn những cái bài tập phù hợp, và trước khi tập thì nên có cái quá trình khởi động. Thứ hai nữa là duy trì cân nặng ổn định, tránh thừa cân béo phì. Duy trì cân nặng béo phì bằng cách mình đo cái chỉ số BMI. Thì hôm sau bác sĩ Bảo sẽ giới thiệu về cách đo BMI. Nhưng hôm nay thì có một cái chỉ số là đo vòng hông với nam giới. Ở cái vòng bụng lấy dây thẳng đi ngang qua gai hông hoặc là đi qua rốn, thì nam giới yêu cầu là dưới 90 thì là cái tiêu chuẩn rất là cân đối, hài hòa. Thì theo dõi một cách đơn giản. Thì quá trình mà duy trì cân nặng ổn định không chỉ giúp HDL nó tăng lên mà còn giảm cái nguy cơ mắc các bệnh tim mạch và phòng ngừa các cái bệnh nặng như bệnh tiểu đường này, số các bệnh ung thư, cũng như là tránh cái khả năng là béo phì. Điều tiếp theo có nghĩa là ngoài tập thể dục ra, chúng ta cần từ bỏ thuốc lá, cải thiện cái hàm lượng HDL trong máu, và hãy chọn những loại chất béo tốt. Tức là trong thực phẩm ấy, thì chúng ta hãy chọn những loại mà có hàm lượng HDL, chọn những loại chất béo mà làm giúp cho cái hàm lượng HDL trong máu cao lên, thì bao gồm những cái chất béo là không bão hòa. Đó là một số cái thực phẩm như là các loại hạt hoặc là các loại cá, dầu omega 3. Thế còn thì để giảm cái hàm lượng LDL thì phải làm thế nào?
thì cái hàm lượng LDL trong máu cao là nguy cơ, đúng rồi, thì bạn cần phải điều chỉnh chế độ ăn uống và làm có cái thói quen sinh hoạt lành mạnh, nên duy trì cân nặng này, vừa phải ăn những thực phẩm giàu chất xơ, loại bỏ thuốc lá, kiêng ăn những thực phẩm nhiều chất béo, đồ ăn chiên, rán hoặc các thực phẩm chế biến sẵn, vận động nhiều hơn. Một khi mà chúng ta làm đầy đủ như vậy mà LDL vẫn cao ấy, thì đôi khi là phải dùng đến thuốc, bác sĩ phải kê đơn thuốc để khắc phục. Và cái đơn đó thì tất nhiên là phải có cái phối kết hợp khám lâm sàng rồi. Nhưng có lưu ý về mặt tư vấn ấy, thì lưu ý là cho dù có dùng thuốc đi nữa thì bạn vẫn phải duy trì một chế độ sinh hoạt và luyện tập cách khoa học. Trên đây là bác sĩ Bảo đã giới thiệu với các bạn thế nào là cholesterol tốt và thế nào là cholesterol xấu, cũng như là cái phương pháp để là giảm cái cholesterol xấu và tăng cholesterol tốt lên để phòng tránh những nguy cơ có thể xảy ra đối với sức khỏe, đặc biệt là vấn đề về nhồi máu cơ tim, đột quỵ là những cái trạng bệnh rất là nặng, ảnh hưởng cuộc sống không những của bản thân, kinh tế của gia đình rất nặng nề. Nếu như các bạn thấy thông tin bác sĩ là hay, nếu như các bạn thấy thông tin bác sĩ Bảo đưa là hay, có ích thì xin các bạn hãy like, chia sẻ và đặc biệt không quên đăng ký kênh YouTube bác sĩ Bảo để biết thêm thông tin bác sĩ Bảo đưa lên một cách nhanh nhất. Xin cảm ơn các bạn.